Bạn đã bao giờ tự hỏi con người thực sự là gì? Là tâm trí này? Là cảm xúc này? Hay là thứ gì đó sâu xa hơn thứ mà chúng ta hầu như chưa từng nhận ra? Chúng ta dành cả đời để theo đuổi hạnh phúc, nhưng tại sao những niềm vui đó lại ngắn ngủi? Tại sao chỉ một câu nói, một hành động hay một kỷ niệm cũng có thể khiến bạn đau khổ đến thế? Có phải vì bạn thực sự không hiểu chính mình? Bên trong mỗi chúng ta tồn tại hai phần. Một phần khiến bạn bận rộn với suy nghĩ, yêu ghét, buồn vui. Phần khác thì luôn tĩnh lặng, như một bầu trời không bị mây che phủ. Một phần là thức biết luôn thay đổi và mệt mỏi. Phần còn lại là tánh biết nơi bình yên vô tận. Bạn có muốn khám phá sự thật về bản chất của chính mình không? Điều gì khiến bạn đau khổ thực tại hay cách bạn nhận thức nó? Có thể nào bạn đang nhìn sai về chính mình suốt cả cuộc đời? Ở lại với tôi trong vài phút tiếp theo, bạn sẽ không chỉ hiểu về tánh biết và thức biết, mà còn khám phá cách để thoát khỏi chính cái bẫy mà tâm trí bạn đã tự xây dựng. Đây không chỉ là một video, đây có thể là khoảnh khắc thay đổi cách bạn nhìn nhận về chính cuộc sống. Tánh biết là gì? Có lẽ bạn đã từng nghe qua khái niệm này ở đâu đó, nhưng liệu bạn đã thực sự hiểu? Để hiểu được tánh biết, trước tiên bạn cần tạm gác lại mọi định nghĩa thông thường về bản thân. Hãy thử nghĩ xem, khi bạn cảm nhận một điều gì đó, niềm vui, nỗi buồn, cơn giận hay thậm chí sự thảnh thơi, điều gì đang đứng phía sau tất cả những cảm giác ấy? Có phải là một thứ gì đó đang quan sát, đang nhận biết mà không bị cuốn theo không? Đó chính là tánh biết. Tánh biết không phải là trí nhớ của bạn, cũng không phải là những suy nghĩ phức tạp đang diễn ra trong đầu. Nó là sự nhận biết thuần túy, là trạng thái sáng suốt và rõ ràng bên dưới mọi ồn ào của tâm trí. Khi bạn nhìn thấy một bông hoa, bạn có thể nghĩ bông hoa này đẹp quá. Nhưng trước khi ý nghĩ đó xuất hiện, bạn đã nhận biết bông hoa đó. Chính sự nhận biết này là tánh biết, không phán xét, không dán nhãn, không so sánh. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một hồ nước yên tĩnh. Mặt nước phẳng lặng phản chiếu bầu trời xanh và mây trắng một cách hoàn hảo. Tánh biết của bạn giống như mặt hồ ấy, nó chỉ phản chiếu mọi thứ đúng như bản chất của chúng, không thêm, không bớt. Nhưng điều gì xảy ra khi bạn ném một hòn đá xuống hồ? Mặt nước sẽ gợn sóng và hình ảnh phản chiếu trở nên méo mó. Những gợn sóng đó chính là thức biết, là những suy nghĩ, cảm xúc và phản ứng mà chúng ta thường nhầm lẫn là cái tôi của mình. Nhưng bạn biết điều thú vị nhất là gì không? Dù mặt hồ có gợn sóng đến mức nào, bản chất yên tĩnh của nó vẫn không hề biến mất. Cũng giống như vậy, tánh biết của bạn luôn ở đó, bất kể tâm trí bạn đang hỗn loạn ra sao. Nó là phần tĩnh lặng, không bị cuốn theo sự thay đổi của cảm xúc hay hoàn cảnh. Vậy thì làm thế nào để nhận ra tánh biết? Hãy thử một trải nghiệm đơn giản. Ngay bây giờ, hãy nhắm mắt lại và lắng nghe âm thanh xung quanh bạn. Không cần phân tích chúng, chỉ cần nhận biết rằng chúng đang hiện diện. Khi làm như vậy, bạn đang tiếp xúc với tánh biết. Tánh biết không đến từ bên ngoài, cũng không cần bạn phải tìm kiếm ở đâu xa. Nó luôn ở đó, ngay trong từng khoảnh khắc. Vấn đề chỉ là chúng ta đã quen nhìn cuộc đời qua lăng kính của thức biết, nơi mọi thứ đều bị bóp méo bởi suy nghĩ, ký ức và cảm xúc. Nhưng một khi bạn nhận ra tánh biết, bạn sẽ thấy rõ rằng những thứ tưởng như làm khổ bạn chỉ là những đám mây thoáng qua. Bầu trời xanh, nơi bình yên đích thực, vẫn luôn ở đó. Vậy làm thế nào để nhận ra tánh biết, nơi bình an tuyệt đối ấy? Đây không phải là câu trả lời có thể được tìm thấy qua sách vở hay lời giảng dạy của ai khác. Nó cần sự trải nghiệm trực tiếp từ chính bạn. Nhưng tôi sẽ cùng bạn đi từng bước để bắt đầu hành trình này. Hãy tưởng tượng tâm trí của bạn là một con suối chảy xiết, đầy lá khô, bùn đất và các vật cản. Mỗi ý nghĩ, mỗi cảm xúc bạn có giống như một cành cây trôi qua dòng nước. Khi bạn nhìn vào con suối đó, bạn thường chỉ thấy những thứ bề nổi, những lá cây, bọt nước. Nhưng nếu bạn chịu ngồi xuống, lặng yên, bạn sẽ thấy rằng bên dưới tất cả những hỗn loạn ấy là dòng nước trong trẻo, nguyên sơ. Để nhận ra tánh biết, trước tiên bạn cần dừng lại và quan sát chính mình. Đừng cố gắng gạt bỏ ý nghĩ hay cảm xúc, bởi điều đó giống như cố chặn một dòng sông. Thay vào đó, chỉ cần lặng lẽ quan sát, như cách bạn đứng bên bờ suối và nhìn dòng nước chảy qua.
Những suy nghĩ đến rồi đi, cảm xúc mạnh mẽ rồi cũng tan biến. Nhưng thứ không bao giờ thay đổi, không bao giờ bị ảnh hưởng, chính là tánh biết kia nhìn thấu suốt và không phán xét. Một cách đơn giản để bắt đầu là tập trung vào hơi thở của mình. Khi bạn hít vào, hãy nhận ra rằng bạn đang hít vào. Khi bạn thở ra, chỉ cần biết rằng bạn đang thở ra. Lúc này, bạn không cần phân tích xem hơi thở ấy nhanh hay chậm, sâu hay cạn. Bạn chỉ cần quan sát nó như chính nó. Đây là cách để trở về với tánh biết. Nhưng đừng nhầm lẫn giữa việc cố gắng tìm kiếm tánh biết với việc nhận ra nó. Bởi tánh biết không phải thứ gì đó nằm bên ngoài bạn, mà là chính bạn. Bạn không cần chạy theo bất cứ điều gì, cũng không cần loại bỏ bất cứ điều gì. Tánh biết luôn ở đó ngay trong chính giây phút này, chỉ chờ bạn dừng lại và nhìn sâu vào bên trong. Bạn có bao giờ tự hỏi ai là người đang nghe những lời này? Khi bạn hỏi câu đó, có phải một sự im lặng nào đó dâng lên trong tâm hồn bạn? Đó chính là tánh biết không bị ảnh hưởng bởi những âm thanh, lời nói hay bất kỳ suy nghĩ nào. Và đây chính là điều kỳ diệu. Khi bạn nhận ra tánh biết, bạn sẽ thấy mọi thứ xung quanh đều trở nên rõ ràng hơn. Những vấn đề trước đây từng làm bạn đau khổ, giờ đây chỉ còn là những đám mây trôi qua bầu trời. Bởi bạn biết rằng bầu trời xanh kia vẫn luôn hiện hữu, không bao giờ bị mất đi, không bao giờ bị che lấp thật sự. Hãy dừng lại trong một khoảnh khắc, nhắm mắt và tự hỏi mình, cái gì là không thay đổi bên trong ta, bất kể những biến động của cuộc đời. Đừng tìm kiếm câu trả lời, chỉ cần cảm nhận. Và rồi, bạn sẽ nhận ra, tánh biết luôn ở đó như ngọn đuốc soi sáng hành trình bạn đi. Nếu tánh biết là bầu trời xanh luôn tồn tại bất biến, thì thức biết lại giống như những đám mây lướt qua bầu trời ấy. Chúng có thể trắng, xám hoặc đen kịt, nhưng điểm chung là chúng luôn thay đổi. Vậy, thức biết là gì? Thức biết, nói một cách đơn giản, là sự nhận thức bị pha trộn bởi các yếu tố bên ngoài và bên trong. Khi bạn nhìn một chiếc lá rơi, tánh biết đơn thuần chỉ nhận ra rằng chiếc lá đang rơi. Nhưng thức biết thì thêm vào đó hàng loạt ý niệm, chiếc lá vàng kia rơi thật đẹp. Mùa thu năm nay sao ngắn ngủi quá, hồi nhỏ mình đã từng chơi dưới gốc cây như thế này. Đây là cách thức biết hoạt động, nó mang theo ký ức, cảm xúc và thậm chí cả ảo tưởng. Hãy tưởng tượng bạn đang nhìn một mặt hồ, nhưng lần này thay vì tĩnh lặng, mặt nước đang cuộn sóng dữ dội vì gió. Mọi thứ phản chiếu trên mặt nước đều bị méo mó, không rõ ràng. Thức biết chính là mặt hồ đang gợn sóng ấy. Nó làm cho bạn không thể thấy sự thật một cách trọn vẹn, bởi vì những suy nghĩ và cảm xúc cứ chen vào, làm mờ đi thực tại. Thức biết chính là thứ mà chúng ta sử dụng hàng ngày để tương tác với thế giới xung quanh. Nhưng cũng chính vì nó mà chúng ta thường xuyên bị cuốn vào đau khổ. Khi một người nói điều gì đó làm bạn buồn, thức biết ngay lập tức dán nhãn, họ không tôn trọng mình không đáng bị đối xử như vậy, hoặc thậm chí tại sao đời mình lại khổ thế này. Thức biết luôn phóng đại sự việc, thêm thắt ý nghĩa và khiến bạn dính mắc vào những cảm xúc tiêu cực. Nhưng điều đáng chú ý là thức biết không phải kẻ thù của bạn. Thức biết giống như một người bạn luôn muốn giúp đỡ, nhưng lại không biết cách. Nó cố gắng bảo vệ bạn bằng cách phân tích, phán đoán, nhưng lại vô tình làm bạn mất đi sự bình an. Vậy làm sao để chuyển từ thức biết sang tánh biết? Làm sao để không bị cuốn vào những cơn sóng gió trong tâm trí? Bí quyết chính là nhận ra sự khác biệt giữa hai trạng thái này. Mỗi khi bạn cảm thấy mình đang bị cuốn vào một cảm xúc mạnh mẽ, hãy tự hỏi, ai là người đang cảm thấy điều này? Câu hỏi ấy sẽ kéo bạn trở về với tánh biết, nơi bạn chỉ đơn thuần quan sát mà không phán xét, không phản ứng. Thức biết là công cụ để bạn sống trong thế giới này, nhưng đừng quên rằng nó chỉ là một phần của bạn. Tánh biết mới là bản chất thật sự, nơi bạn tìm thấy sự tự do và bình yên vĩnh hằng. Bây giờ, chúng ta cùng đi sâu hơn vào mối quan hệ giữa tánh biết và thức biết, hai khái niệm tưởng chừng giống nhau, nhưng thực ra khác biệt như bầu trời và dòng sông. Thức biết chính là nhận thức của tâm trí. Nó vận hành dựa trên giác quan, mắt thấy, tai nghe, mũi ngửi, lưỡi nếm, thân chạm và ý tưởng được hình thành trong tâm. Ví dụ, khi bạn nhìn thấy một bông hoa, thức biết ghi nhận màu sắc, hình dáng, mùi hương của nó.
Nhưng thức biết không dừng lại ở đó, nó còn gán nhãn, so sánh và đánh giá. Bông hoa này đẹp, mùi hương này dễ chịu, hoặc tôi thích loài hoa này hơn loài hoa kia. Thức biết luôn hoạt động như một chiếc máy phân tích, liên tục phản ứng với thế giới xung quanh. Ngược lại, tánh biết là sự tỉnh thức thuần khiết, không gán nhãn, không đánh giá. Khi bạn nhìn bông hoa qua tánh biết, bạn chỉ đơn thuần nhận ra rằng bông hoa đang hiện hữu, không hơn không kém. Không có sự phân biệt đẹp hay xấu, thích hay không thích. Tánh biết không bị chi phối bởi giác quan hay tâm trí. Nó chỉ là sự hiện diện trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Vậy mối quan hệ giữa hai khái niệm này là gì? Có thể hình dung rằng thức biết giống như những con sóng, còn tánh biết chính là mặt nước bao la dưới lớp sóng ấy. Thức biết luôn biến động, lên xuống không ngừng, nhưng tánh biết thì bất biến, luôn hiện hữu, bất kể sóng có dữ dội hay bình lặng. Điều thú vị là nếu không có mặt nước, sóng không thể tồn tại. Tương tự, nếu không có tánh biết làm nền tảng, thức biết cũng không thể hoạt động. Khi chúng ta sống trong trạng thái bị chi phối hoàn toàn bởi thức biết, cuộc sống trở thành một chuỗi phản ứng vô tận. Chúng ta bị cuốn vào vòng xoáy của thích ghét, tốt xấu, được mất. Nhưng khi nhận ra tánh biết, chúng ta bắt đầu nhìn thấy bản chất thực sự của mọi hiện tượng. Những cảm xúc, suy nghĩ hay hoàn cảnh chỉ là những con sóng, chúng đến và đi, không thể làm xao động mặt nước bao la bên dưới. Điều này không có nghĩa là chúng ta từ chối thức biết hay cảm xúc. Ngược lại, tánh biết cho phép chúng ta đón nhận mọi thứ một cách trọn vẹn mà không bị cuốn theo. Chúng ta có thể cảm thấy buồn, nhưng không bị nỗi buồn kiểm soát. Chúng ta có thể trải nghiệm niềm vui, nhưng không bị niềm vui làm mở lý trí. Hãy thử tưởng tượng bạn đang ngồi bên bờ sông, quan sát dòng nước chảy. Thức biết là những gợn sóng phản chiếu ánh sáng mặt trời, lúc lung linh, lúc tối sẫm. Tánh biết là sự tĩnh lặng của bạn khi nhìn dòng nước, không phản ứng, không phán xét. Khi nhận ra cả hai đều có vai trò của mình, bạn sẽ hiểu rằng cuộc đời không phải là thứ gì đó cần sửa chữa hay thay đổi. Nó chỉ cần được quan sát với lòng tỉnh thức và từ bi. Vậy, bạn đang sống chủ yếu trong thức biết hay tánh biết? Và liệu bạn có sẵn sàng bước thêm một bước nữa để khám phá sự tự do bên trong chính mình? Bạn thân mến, khi hiểu được sự khác biệt giữa thức biết và tánh biết, ta nhận ra rằng hạnh phúc thực sự không nằm ở việc nắm giữ hay kiểm soát, mà nằm ở khả năng buông xả và quan sát. Chính trong sự tỉnh thức ấy, ta sẽ thấy rõ ràng hơn về bản chất của mọi cảm xúc, suy nghĩ và trải nghiệm trong cuộc sống. Hãy thử thực hành mỗi ngày, bắt đầu bằng việc tĩnh lặng quan sát hơi thở. Khi thở vào, bạn nhận biết mình đang thở vào. Khi thở ra, bạn nhận biết mình đang thở ra. Đơn giản thế thôi. Trong khoảnh khắc ấy, bạn không bị kéo vào những dòng suy nghĩ về quá khứ hay tương lai, mà hoàn toàn sống với hiện tại. Đó chính là bước đầu tiên để chạm đến tánh biết, nơi mà mọi xáo động trở nên tĩnh lặng và bạn thực sự được giải thoát khỏi những gánh nặng tâm trí. Cuộc hành trình này không phải là một đích đến, mà là một quá trình. Mỗi ngày, mỗi khoảnh khắc, chúng ta đều có cơ hội để quay về với chính mình, nhận ra bản chất thuần khiết của tâm hồn và sống trong sự hòa hợp với vũ trụ. Và điều kỳ diệu là, khi bạn thay đổi cách nhìn về chính mình, thế giới xung quanh bạn cũng sẽ thay đổi. Nếu bạn cảm thấy những gì chúng ta vừa chia sẻ là ý nghĩa, hãy giúp lan tỏa thông điệp này đến nhiều người hơn. Bạn có thể chia sẻ video này, hoặc để lại một bình luận về những điều bạn nhận ra trong hành trình tìm lại chính mình. Đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để chúng ta có thể cùng đồng hành trên con đường này. Hãy nhớ rằng, mỗi chúng ta đều là những mảnh ghép của một bức tranh lớn. Khi bạn sống trong sự tỉnh thức và từ bi, bạn không chỉ thay đổi cuộc đời mình, mà còn lan tỏa ánh sáng ấy đến những người xung quanh. Vậy nên, bạn đừng ngần ngại để lại dấu ấn của mình, dù chỉ là một dòng chia sẻ nhỏ, bởi biết đâu, chính bạn sẽ là nguồn cảm hứng cho người khác. Cảm ơn bạn đã dành thời gian quý báu để cùng suy ngẫm và khám phá. Chúc bạn luôn bình an và sáng suốt trên hành trình tìm lại chính mình. Nam Mô A Di Đà Phật.